Bao nhiêu năm rồi còn mãi ra đi đâu loanh quanh cho đời mỏi mệt. Trên đôi vai ta hai vầng nhật nguyệt rọi xuống trăm năm một cõi đi về. Nơi nào buồn tênh, nơi nào có lá, nơi nào buồn tênh, nơi nghe trong tủi buồn xót xa. Mây bay trên đầu và nắng trên cao, đôi chân lang thang khi còn ở lại. Mình xin lỗi cố nhạc sĩ Trịnh Công Sơn, mình không phải là một ca sĩ nên là mình không thuộc lời bài hát. Chúc tất cả các bạn là chịu khó thuộc lời bài hát để tỏ lòng biết ơn những người nhạc sĩ tài ba và rèn kỹ năng tập hát cho mình. Mình chỉ nghĩ đơn giản rằng tại sao mọi người được may mắn có những lời ca tiếng hát hay mang đến cho mọi người mà mình chỉ phải nghe thôi. Mình chỉ được nghe, quên mất lại còn phải nghe những ngôn ngữ. Chúc các bạn trở thành những ca sĩ, cho dù nó bất đắc dĩ cũng là lời ca của mình. Chúc mừng và xin cảm ơn tất cả những ca sĩ và cố ca sĩ đã mang đến cho đời những lời ca tiếng hát, giá trị tinh thần cho đời.